Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay Hồng Anh và Thùy Giang sẽ làm thử hai loại slime là slime kim tuyến và slime xốp. Yeah. Đây là một dây kim tuyến chúng mình. Và hôm nay Thùy Giang sẽ làm slime kim tuyến, còn mình làm slime xốp. Thùy Giang sẽ dùng màu vàng, còn mình dùng hạt xốp màu đỏ. Và mỗi người sẽ dùng 3 lọ hồ, và chúng mình đã pha sẵn hàn the ra đây. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thôi. Yeah. Đầu tiên chúng mình sẽ cho hồ vào. Để slime xốp của mình phải làm dính hơn để cho những hạt xốp nó dễ dính vào nhau và dễ dính vào slime nữa. Vì chúng mình đã pha sẵn nước với cả borax, bây giờ chúng mình sẽ đổ luôn vào. Không chưa? Wow, nó đang lạc lại này. Để slime của mình thì mình làm slime trong, tại vì hạt xốp nó đã có màu và kim tuyến cũng có màu rồi. Mình nhồi luôn bằng lúc này, tại vì nếu mà cho tiếp thì nó sẽ cứng. Sờ rất là mềm. Wow. Slime của mình chắc thế này cũng được rồi, tại vì nó dính thì hạt xốp nó sẽ dễ dính vào hơn. Mà tay mình rất là khó rời ra. Rồi. Wow. Cái công đoạn này nhìn nó hơi kinh, tại vì khi mình nhồi sang nó cứ nhớt, nhưng mà phải làm thế này thì cái borax nó mới hòa đều với cái hồ được. Wow, nhìn rất là đẹp. Cái slime nó hơi màu hồng hồng này các bạn. Thế là tại vì cái hạt xốp này màu đỏ xong rồi nó phai ra. Nặng này. Cái này cái trộn hơi nặng thật. Nhìn nó đẹp quá. Wow. Slime vàng. Màu đẹp, nhìn đẹp quá. Ui, màu đẹp quá. Chuyện là cái lúc lạnh. Wow, đẹp quá, màu đẹp thế. Đây là slime vàng. Tăm gương. Wow.
chị em mình đổ cho nhau, chơi thử đi. Ủa, cái này không phát nó mềm mềm. Bên này siêu to hơn, tại vì bên này có xốp. là cái nào Ui, cái này nhìn rất là đẹp, nghe nó nhiều nước ấy. nước vàng. Ui, chơi rất là mềm. Còn cái này nó Có sốt là này. thích, chơi rất là sướng. Slime của mình chơi rất là thích, và slime của chị Giang cũng thế, nhìn rất là đẹp. Còn bây giờ video chúng mình đến là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Bye bye.